khi tao rap tao sẽ khiến cho nó bị tắc tử. Mấy thằng lồn này đéo phải tổng thống đừng đắc cử. Cho tụi mày thấy rap Việt là tim tao cắt dữ. Bây giờ chắc là đủ má tụi mày bước lên đây tao cắt chữ. Tao ngắt quần cắt gần như là mắt đần. Hôm nay tất nhiên là đủ má chất Việt mình mất dần. Cho mày thấy là tao đang mệt quá. Đủ má hôm nay tao giống như hệt đá. Đừng có vô cái con cặn là Billy. Uống con cặn về vô trong mà kêu đi. Đủ má kêu một ly mát cha. Hôm nay đủ má cho mày biết là tao cho mày phải gặp thằng Black ca. Mặc cái áo của Việt răng Roder Hood. Bây giờ chắc mày dưới đứa cỏ và tao Roder Hood. Cho mày thấy mấy thằng lồn này ra bờ hồ cút. Nhạc của tụi mày chắc là tao chỉ gọi mày là thằng đồ xúc. Muốn tao fashion, còn mày đeo bông tai chỉ là thằng rác đần. Nói thẳng nè, mày đừng bao giờ mà cười tao. Mấy thằng con chó đủ má cái người mày là người lao. Lao mẹ mày đi, người mày đang thúi quá. Đủ má chơi với tao tất nhiên là mày cũng đuối quá. Câu vần mày đuối quá, mày chỉ là thằng nhóc nhỏ. Bây giờ tao nói thẳng là thằng này là ốc chó. Ốc chó mang cái đầu đinh đình đâu. Để mẹ bây giờ lên đây và tao cho trình đầu. Mấy thằng lồn nhìn từ đầu tới nách. Nếu có con cặt gì mà tao thầm gọi đó chính là khí quách. Ê, hút thuốc con chặt gì khi còn trẻ tuổi. Đẹp mẹ bây giờ đủ má tao bẻ ủi. Tao ủi ra như là tao ủi phẳng áo. Để làm chuỗi cảnh cáo mấy thằng lồn này. Đủ má tao cho mày văng rào. Chơi nào muốn chơi anh ông Billy. Đẹp mẹ mày tao nói mày chỉ là một thằng lồn yêu ti. Bây giờ tao nói nè mày siêu vi hay là đại vi. Bây giờ đủ má tao mới chính là chúa mà đại vi. Đẹp tụi mày như con cặt mà đòi so tao. So tao lấy con cặt gì mà so dao. Tao chửi mày hoài chửi mày tới ngày mai kia. Đẹp con mẹ bây giờ tao ba mày luôn hai. Bia. Uống không, còn trẻ mà thích uống bia dạ. Nhạc tụi mày đổ má tao nghe nó kỳ quá. Kỳ con cặt điếp mày chết mẹ. Điếp mày hồi đủ đến khi chết mẹ. Thằng lồn này đụng tới anh đích. Đụng tới nhân đích là con cặt của mày đó. Còn phải nhăn nhít. Thua con cặt, đừng có nói, đừng có sổ nữa. Đủ má tao cho mày bước hẳn ra cửa chùa. Mày là rapper nửa mùa đéo có tầm dốc. Bây giờ chắc điếp mày cũng phải nằm khóc. Điếp mẹ mày. Kịch lạ này. Nhưng mà thế nào?